Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Trong tập 195, sau khi kiểm tra xong bản mệnh chân hỏa của Long Ngạo Thiên, Đàm Vân liền phát hiện ra nguyên nhân hắn chỉ luyện chế được thứ phẩm tôn cụ là do cách phối hợp băng thuộc tính và hỏa thuộc tính trong bản mệnh chân hỏa có vấn đề, thế là hắn liền đưa ra lời khuyên cho Long Ngạo Thiên, nếu muốn sau này có thể luyện chế ra được hợp cách tôn cụ thì nên dung hợp lại bản mệnh chân hỏa theo tỷ lệ băng thuộc tính cùng hỏa thuộc tính là 2:3. Nói xong, Đàm Vân liền hỏi Long Ngạo Thiên xem có luyện chế được trung phẩm tôn cụ nào khác không. Nghe Đàm Vân hỏi vậy, Long Ngạo Thiên liền lấy ra một thanh trường kiếm, sau đó còn vỗ ngực khẳng định, thanh trường kiếm này chính là hợp cách trung phẩm tôn cụ mà hắn luyện chế ra. Cầm thanh trường kiếm vào tay ngắm nghía một lúc, Đàm Vân cười nhạt lên tiếng hỏi, Long tông chủ, nếu ta đoán không sai thì ngươi mới tấn cấp thất giai tôn cụ sư chưa đến 50 năm đúng không? Lời này vừa ra, tức khắc làm Long Ngạo Thiên sững người, thanh âm có chút kinh hoảng nói, tiền bối, ngài thật sự là thần, chỉ xem qua vũ khí vãn bối luyện chế mà có thể nhìn ra được. Đàm Vân nghe vậy thì cũng không nói gì, im lặng một hồi thì hắn mới lên tiếng nói, Long tông chủ, chuôi kiếm này ngươi luyện chế ra cũng chỉ là thứ phẩm mà thôi, nếu ngươi không chịu cải thiện bản mệnh chân hỏa của mình thì vĩnh viễn ngươi cũng sẽ không luyện chế được ra hợp cách trung phẩm tôn cụ đâu. Trải qua một màn vừa rồi, thì lúc này Long Ngạo Thiên đã triệt để tin lời Đàm Vân, tức khắc hắn liền khom người cung kính nói, vãn bối cảm kích vô cùng chỉ bảo ngày hôm nay của tiền bối, nếu sau này tiền bối nhàn hạ, có thể đến Long Vân Tông của ta chơi một chút. Nói xong, hắn liền quay người đi về vị trí của mình luôn, trên mặt không thể nào che giấu được kích động, giờ phút này hắn chỉ mong được chạy ngay về tông môn để làm theo lời mà Đàm Vân nói. Nhìn bộ dáng tràn đầy kích động của Long Ngạo Thiên, làm Đạm Đài Huyền Trọng trong lòng nghi hoặc không thôi, chẳng lẽ Đàm Vân cũng là đại năng luyện khí sao? Thế là hắn liền bố trí một cái kết âm cách giới, sau đó gọi Đàm Vân đến gần rồi lên tiếng hỏi, Đàm Vân mau nói, tôn cụ tạo nghệ của ngươi đạt đến trình độ nào rồi? Chắp tay cung kính, Đàm Vân thản nhiên nói, bẩm tông chủ, đệ tử là thánh giai tôn cụ sư. Lời này vừa ra, tức khắc làm Đạm Đài Huyền Trọng sững người, hắn không thể tin được, một thiếu niên mới chỉ 20 tuổi, không chỉ là thánh giai tôn đan sư, mà còn là thánh giai tôn cụ sư nữa. Đang không biết làm sao Đàm Vân lại siêu phàm được như thế, thì bên tai hắn lại vang lên thanh âm, ngoài ra, đệ tử còn là thánh giai tôn phù sư và thánh giai tôn trận sư nữa. Vừa nghe được câu này, Đạm Đài Huyền Trọng bị dọa đứng bật dậy, trợn mắt há mồm nhìn Đàm Vân. Cố gắng trấn tĩnh lại tinh thần, Đạm Đài Huyền Trọng đã nhìn thấy tương lai tươi sáng của Hoàng phủ Thánh Tông ở trên người Đàm Vân. Giờ phút này, không thể nghi ngờ Đàm Vân chính là con bài sát thủ để hắn trấn áp nhuệ khí của bốn thuật trong Hoàng phủ Thánh Tông sau này. Chắc chắn chủ ý, Đạm Đài Huyền Trọng liền bảo Đàm Vân quay về tiếp đãi mấy vị tông chủ. Sau một đêm ăn uống no say cùng với đàm luận chém gió, thì sang ngày hôm sau, cuộc đàm phán cũng diễn ra thành công tốt đẹp. Đám tông chủ này liền vội vàng quay lại tông môn để kiểm chứng những lời mà Đàm Vân đã nói. Trước khi rời đi, thì tất cả mọi người đều thống nhất, sau 2 tháng nữa sẽ cho trưởng lão và đệ tử trong tông môn đến đây, dốc sức xây dựng công trình vĩ đại, Hoàng phủ Phường Thành. Nhìn đám tông chủ kia đã đi hết, lúc này Đạm Đài Huyền Trọng mới quay sang hỏi Đàm Vân muốn ban thưởng gì. Thấy tông chủ hỏi vậy, Đàm Vân không chút do dự nói luôn, đệ tử chỉ muốn hỏa thuộc tính và băng thuộc tính hỏa chủng thôi ạ, đương nhiên hỏa chủng phẩm giai càng cao càng tốt. Nghe Đàm Vân nói vậy, Đạm Đài Huyền Trọng tươi cười hỏi lại, ngươi không muốn công pháp, không muốn pháp bảo, xác định chỉ muốn hỏa chủng thôi sao? Lúc này, Đạm Đài Huyền Trọng bỗng dưng nhớ đến nữ nhi bảo bối của mình, sau đó lại nhìn sang Đàm Vân tuấn tú lịch sự đứng trước mặt, dường như đang suy tư điều gì. Một lát sau thì bật cười nói, hỏa chủng chỉ là ban thưởng nhỏ mà thôi, chờ sau này ngươi từ thí luyện Vĩnh Hằng chi địa trở về, bổn tông chủ sẽ có ban thưởng lớn nhất cho ngươi. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, mọi người nhớ đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra tập mới nhé.